de manipulation de caméras de prise d'empreinte. Ngày hôm nay thì buổi chiều ngày hôm nay thì thầy sẽ nói về cách sử dụng camera trong miệng như là hôm qua mình đã học trong lý thuyết. Est-ce qu'il y en a parmi eux qui ont une caméra au cabinet ou qui en ont déjà fait des empreintes avec des caméras? Thầy hỏi là trước đến giờ thì các anh chị đã có ai ở phòng khám hay là nơi mà thực hành lâm sàng của mình đã từng được sử dụng lấy dấu kỹ thuật số này chưa ạ? Oui. Dạ chắc rồi. Si. Là. Chị đã từng lấy dấu kỹ thuật số rồi ạ? Không Avec phép laquelle? Dạ đây une fois que Une fois. Quelle caméra? loại camera nào? Trios. Trios. Voilà. Trios. Trios qui est une très bonne caméra. Voilà. Excellente caméra. Bien. Aujourd'hui, on va faire le TP avec deux caméras. Ngày hôm nay thì là thầy sẽ hướng dẫn các anh chị làm thực hành này là với hai loại camera. Donc, la caméra de chez GC, voilà, qui est ici. Đây là camera từ GC ạ. Voilà. Vous, sur le marché GC Asia, il n'y a pas cette forme-là. Vous n'avez que le carte pour le moment. Mais la pièce à main, c'est la même. Tại trong thị trường tại châu Á ạ, thì mình hiện tại bây giờ chưa có loại camera này đâu ạ. Mình mới có camera mà đặt trên kệ thôi. Hôm qua thầy cho mình xem ạ. Nhưng mà hai cái loại camera này thì cái nguyên lý hoạt động nó như nhau. Cette forme-là, et pour le moment, c'est Terry qui s'occupe de vous, je crois, sur JC Asia. Elle est que pour les démos et l'enseignement. Voilà. Và camera này hiện tại bây giờ mà được sử dụng ở châu Á thì chỉ có để làm mẫu thôi, làm mẫu và để trong khung giảng dạy thôi. L'autre caméra, c'est la caméra Condor, c'est la caméra Wahoo de chez Biotech, avec à l'origine les travaux de François Duré. Còn camera này là camera Condor, là từ Biotech, chính là thầy François Duré là người đã phát minh ra cái lấy dấu kỹ thuật số này ạ. C'est des caméras, c'est des pièces à main qui sont très légères. Voilà. Elles pèsent entre 70 et 100 grammes. Camera này thì rất là nhẹ, khoảng từ 60 đến 100 gram, 70 đến 100 gram. Il y a eu une étude qui a été publiée par Trishape en 2015 qui a dit, sur une étude mondiale, que 39% des praticiens avaient envisagé, ont le désir d'acheter une caméra de prise d'empreinte dans les 3 ans. Tức là trong 3 năm kể từ cái khảo sát từ năm 2015 thì đến nay thì là chỉ có 39%, đã có 39% các phòng khám đã có dự định là sẽ mua cái camera trong miệng này để lấy dấu kỹ thuật số. Donc les deux caméras qu'on va voir, la première, Condor Scan. Condor Scan, c'est une prise vidéo en couleur, sans poudre et qui pèse 110 grammes. Cái camera Condor mà thầy vừa giới thiệu ấy, cái đặc tính của nó là sử dụng sẽ phát được cái video, thứ hai là có màu, thứ ba là sẽ không dùng bột và cái khối lượng của nó là 110 gram. L'autre caméra, donc c'est l'iOS, qui est sous forme de carte, on le voit bien. Le design est assez futuriste, donc de chez GC, avec la vidéo en noir et blanc. Il va y avoir sur l'iOS 200 toilette qui est en train de sortir la couleur, pas de poudre, et c'est la pièce la plus légère du marché, la pièce à main. Cái camera thứ hai kia là thầy cầm ở trên tay kia là cái camera cũng phát được video nhưng mà không có màu, không sử dụng bột và chỉ nặng khoảng 70 gram thôi ạ. Voilà, donc c'est deux parmi toutes les autres caméras qui peuvent exister. Donc on va reprendre un petit peu là cette courbe digitale, hein, je réinsiste là-dessus. Donc on a vu que le marché cible, hein,
il est très important, voilà, pour les praticiens. Ở trong tức là đây là cái đường mà biểu thị cái thị trường mà ở Mỹ, ở Pháp đang sử dụng cái kỹ thuật này. Thì bây giờ mình thấy rằng là cái thị trường này nó rất là lớn. Riêng các xưởng đã là 65% ở Mỹ và Pháp đang sử dụng cái kỹ thuật này rồi. Les laboratoires, on l'a vu, ils sont en avance. Hein. Hier soir, on a mangé avec un de vos confrères, un dentiste. Son père est prothésiste et il a des solutions de CFAO. Il avait notamment un Mangerbach en scanner et une solution aussi pour faire de la fusion laser. Donc les laboratoires s'équipent à 70%, ils ont un système CFAO. Thầy vừa nói hôm qua thầy cũng đã có dùng bữa tối với cả một bác sĩ răng hàm mặt, mà bố của bác sĩ đấy thì lại làm bên xưởng, làm bên labo, và trong labo cũng đã trang bị kỹ thuật CFAO này và cũng có kỹ thuật đắp lớp và kỹ thuật mài sử dụng CFAO. Donc on a vu que les dentistes américains étaient 20% à avoir un système, la France 4%, le Vietnam 2%. Donc c'est en train de s'équiper, mais ça ne va pas aussi vite qu'on l'espère. Đấy là đối với xưởng thì là 65%, đối với các bác sĩ trong phòng khám của họ thì ở Mỹ là mới có 20% và ở Pháp là 4%, ở Việt Nam thì nghĩ là khoảng tầm 2% đã có. Thì nhưng mà thầy nghĩ rằng là nó sẽ còn phát triển tiếp nữa. Aujourd'hui, par exemple, pour s'équiper, pour développer une caméra sur le marché, est-ce que vous avez une idée du prix que ça peut coûter avant de la commercialiser? Voilà. Demande-leur, à leur avis, combien ça coûte en développement avant qu'on puisse l'utiliser. Développement de marché ou développement de... Before, research and development. Avant, voilà. Combien ça coûte la R&D avant de lancer, faire le launching des caméras sur le marché? Pour un caméra. Pour une caméra, voilà, pour une firme, par exemple pour GC, combien ça leur a coûté avant de commercialiser, de lancer la caméra sur le marché? Thầy có đặt câu hỏi với các anh chị, theo các anh chị thì giá, tức là cái chi phí để sản xuất được một cái camera này của một công ty thì là bao nhiêu theo các anh chị ạ? Trước khi mà mình đem đi bán ấy, tức là trước khi mình đã tính đến cái lợi nhuận sau khi mà bán rồi ạ, thì trước khi bán cái chi phí để mình sản xuất được ra cái camera đấy thì theo anh chị là nó vào khoảng bao nhiêu? Alors, en millions d'euros, combien? 3-4 ngàn euro. 4.000 euros. 4 000 ou millions? Millions. 4.000. Non, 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 plus. Alors, une autre proposition, plus. 35.000. Tức là con số này nó phải lên đến triệu euro đấy. On va aller en millions d'euros. Commencez en millions d'euros déjà. Đấy là Excusez-moi. Oui. Oui, mình phải... đây là mình tính giá. Bon, Đây vous có réfléchissez. ai, đây là anh Chi không ạ? Nguyễn Anh Chi ạ? Có. Chi Sẽ còn có cái chi phí để Nguyễn Thành Đạt đúng không ạ? từ Nguyễn Thành Đạt. Thành Đạt cũng nghỉ. Phạm Minh Đức ạ? Nguyễn Thị Thu Hằng ạ? Dạ em chưa 6 màu bên loại đặt được thì có. Thế em lại làm ở nhóm 2 chứ? Dạ. Ok. Mai Tùng Lâm ạ? em làm ở nhóm 2. Em làm nhóm 2 đi. Từ từ nhá, nhóm 2 là tất cả đây 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Ok, thế đi sẽ một chỗ. Vâng, cảm ơn mọi người. Nếu mà thôi 14 đi cho nó đỡ đông. Bên này còn 14 người mà. Mọi người đâu hết rồi? 20 million dollar. 20 million dollars. Presque. Un petit peu plus. Còn nhiều hơn nữa, tức là anh vừa nói là 20 triệu đô. Ah, quelqu'un qui parle français. 27. Voilà, 27 millions d'euros. Voilà, ça a coûté à GC, avant de lancer, il y a eu 27 millions d'euros rien qu'en alpha test et en bêta test avant de la commercialiser, de la mettre sur le marché. Thì cho hãng GC này á, thì họ đã phải tốn 27 triệu euro để
và làm những cái test thử. Có hai loại test thử là alpha test et beta test. Oui, c'est les premiers tests que l'on fait. Je vais pouvoir leur expliquer parce que je fais partie des équipes de développement. Voilà, je vais leur dire un petit peu. C'est les tests que l'on fait avant de la vendre, la caméra. Thì alpha test và beta test là những cái kiểm tra trước khi mà mình kiểm tra về cái chất lượng của cái máy đấy ạ, trước khi mà mình đem đi bán đấy, đem ra thị trường để bán đấy. Dans les tests alpha, avant, on a une caméra et on fait plein d'améliorations en se retrouvant tous les mois, 2 mois. C'est des équipes mondiales où on est entre 15 et 20 praticiens. Trong cái alpha test là cái test đầu tiên nhá, thì là cái test để phát triển cái máy đấy lên, tức là khi mà người ta sản xuất ra cái máy đấy rồi thì người ta phải đưa ra test, và trong cái pha test đấy người ta nhìn thấy có những cái lỗi, thì trong đấy cái đội ngũ người mà kiểm tra đấy là có 20 bác sĩ cũng tham gia vào đó để cùng test cái máy này. Thì trong cái thời gian đấy thì cái máy đấy nó sẽ được cải tiến dần lên. Après, on fait les bêta tests. C'est des tests qui commencent à être un petit peu plus cliniques, où là, la caméra, elle est figée, mais on fait des améliorations. Voilà. Thì cái beta test thì sau cái alpha test đấy là cái máy đã gần hoàn chỉnh rồi. Thì đối với cái beta test thì thầy sẽ còn có những cái chi tiết rất là nhỏ thôi. Thì thầy lại đem đến tận lâm sàng, đến thực hành tận trên lâm sàng để test trên cái máy đó. Et ensuite, il y a les C-tests, c'est les tests cliniques. Les 18 continuent à travailler et il commence à y avoir, ils vendent la machine à des praticiens et on collecte les informations et on corrige. Cái pha C-test đấy là khi đó công ty đã mang đi để bán cho một vài những bác sĩ khác, để cho các bác sĩ làm trên bệnh nhân, và từ đó thì công ty sẽ thu thập lại các số liệu qua cái pha test này để phân tích và hoàn chỉnh cái máy, đưa đến cái bước hoàn chỉnh cuối cùng rồi đấy. C'est les caméras aujourd'hui pour les compagnies, pour les firmes, ça coûte très cher parce que il n'y a pas assez de vente de gens qui achètent. C'est des danseuses, on appelle ça en français. Ça coûte excessivement cher. C'est beaucoup plus rentable de développer des produits de pâtes, d'autres produits. Mais aujourd'hui, comme c'est du digital, tout le monde veut aller sur ce créneau-là et ils espèrent aller atteindre ce marché cible. Thì với cái phong trào phát triển kỹ thuật số hiện nay á, thì thực ra là những công ty mà phát triển cái kỹ thuật này đã phải chi phí rất là nhiều, cái số tiền rất là lớn để cho cái kỹ thuật này, nhưng mà họ tin rằng cái tương lai của cái kỹ thuật này nó sẽ phát triển rất là tốt, cho nên là họ vẫn cứ đầu tư. Donc la notion de chaîne numérique, ça va, c'est bien compris pour tout le monde. Il faut que ce soit, on a beau avoir une belle caméra, il faut que derrière le technicien de laboratoire puisse faire le travail et qu'il y ait une belle chaîne d'usinage ou d'impression 3D. Thì các anh chị hôm qua thầy đã giải thích về cái matrix hay là cái chuỗi kỹ thuật số này ạ, tức là ngoài cái việc mà mình có được trang thiết bị, được một cái trang thiết bị tốt rồi, thì mình thậm chí là mình còn phải có thời gian, mình còn phải có các bác sĩ có lành nghề và đội ngũ bác sĩ lành nghề, và có những cái bước lên kế hoạch điều trị, sản xuất, scan và sản xuất nó thật là đồng bộ, thì cái kết quả của cái phục hình của mình nó mới tốt được. Donc la CFAO, ça c'est pour le test de demain, ce ne sera pas compliqué, ne vous inquiétez pas, il faut bien, ça portera sur hier. CFAO, conception, fabrication assistée par ordinateur, ça comprend la CAO, conception assistée par ordinateur, et la FAO, fabrication assistée par ordinateur. Je fais un petit rappel pour demain. Thầy đây là thầy ôn lại cho các anh chị, nó cũng là một trong những cái câu hỏi để ngày mai các anh chị làm QCM nhé. Thì CFAO nó có nghĩa, C là conception nghĩa là thiết kế, F là fabrication nghĩa là sản xuất, A là assiste nghĩa là hỗ trợ, O là ordinator nghĩa là máy tính. Thì cái chữ C kia tức là CFAO nghĩa là thiết kế và sản xuất được hỗ trợ bởi máy tính. Alors,
Pardon, excuse-moi. Donc, le schéma, on va le reprendre. Hein. Toujours pareil, mais c'est surtout ça à bien comprendre, c'est que l'empreinte optique, elle intervient en CFAO direct et en CFAO semi-direct. Đây là cái biểu đồ quan trọng nhất trong cái bài của thầy. Thầy nói rằng là cái CFAO trong cái camera trong miệng để lấy dấu kỹ thuật số này nó sẽ liên quan đến CFAO semi direct là CFAO bán trực tiếp và CFAO direct là CFAO trực tiếp. Donc l'empreinte, ça vous l'avez bien compris. Ça aussi, c'est bien retenir la pellicule photo, l'âge de pierre avec le plâtre et le silicone. Thì đây cái slide này hôm qua thầy cũng đã chiếu rồi ạ. Thì các anh chị cứ nhớ trong đầu rằng là cái thời đại của cái phim mình chụp ảnh với là thời đại mà mình sử dụng thạch cao và antinat để lấy dấu. Et le numérique avec la carte SD de l'appareil photo, l'empreinte optique et l'impression. Et c'est surtout ça, c'est l'empreinte optique avec la caméra qui est une étape fondamentale de la CFAO dentaire. Thì với cái cải tiến hiện nay thì cái thẻ nhớ kia là cái thời đại của cái công nghệ in lấy dấu kỹ thuật số 3D. Thì cái việc in lấy dấu kỹ thuật số 3D nó là một cái bước chủ chốt thiết yếu trong cái kỹ thuật CFAO này. Ce qu'il faut retenir, c'est vraiment, première chose, c'est qu'il y a plusieurs types de CFAO. Et la deuxième chose, que l'empreinte optique avec la caméra, CFAO direct, CFAO semi-direct. Có cái trong cái bài này thì cái điều đầu tiên và thiết yếu cần phải nhớ đấy là có nhiều loại kỹ thuật CFAO. Trong đấy là có 3 loại kỹ thuật CFAO là CFAO gián tiếp, CFAO bán trực tiếp và CFAO trực tiếp. Donc ça, on a vu, c'est le matériel opératoire. Donc là, on va rentrer dans le vif du sujet en ce qui concerne la prise d'empreinte optique avec la caméra. Bây giờ thì thầy sẽ giới thiệu với các anh chị về cách để có thể lấy dấu kỹ thuật số với cái camera trong miệng. Ça, c'est ma belle-mère avec les provisoires. Đây lại là hình ảnh của vợ Vous vous của thầy souvenez đấy. ce matin? Mẹ vợ của thầy đấy, mẹ vợ của thầy. Parce qu'il y en a qui dormaient, Đó. mais pas tous. Có anh ngủ, cũng có anh đang ngủ gần. Non, ils ne dormaient pas. Donc, quand on fait l'empreinte, je voulais bien expliquer, on va faire l'empreinte de l'arcade avec les dents. On va faire l'empreinte de l'arcade antagoniste. Et ensuite, on va enregistrer l'occlusion. Bây giờ là mình sẽ lấy cái dấu kỹ thuật của hàm trên, răng đối hàm dưới và cái dấu kỹ thuật số ở phần mặt nhai. Ce qui est important, quand on enregistre le byte, l'occlusion, idéalement, j'ai mis 2 enregistrements. Idéalement, il faut en faire 3. 1, 2 et 3. Tức là lý tưởng nhất thầy nói rằng là sẽ phải làm 3 lần lấy dấu, 3 lần ghi nhớ lại cái dấu đấy ở trên máy ấy. Pourquoi on en fait 3? Tại sao mà mình lại phải làm như thế? Có anh chị nào nghĩ ra tại sao ạ? Một lần bên này, một lần bên này, với cả một lần trước. Pourquoi 3? Để dễ dàng cô lập, làm khô. Thì c'est facile pour manipuler. C'est un point, voilà. Đây cũng là một ý đấy. Ça c'est, oui, c'est, Còn oui. có ý kiến nữa không ạ? Mais c'est pas ce que j'attendais. Voilà. Cái mô mềm phía trong ấy nó hay bị che, cho nên là mình sẽ phải lấy thêm một lần nữa để cho nó chính C'est xác. facile pour enregistrer le tissu moule. Non, c'est pas trop ça. Si on compare 2 pieds et 3 pieds, quel est le plus stable? Thầy nói rằng là khi mà mình so sánh giữa việc là giữa mình có 2 chân với cả 3 chân thì cái nào nó sẽ vững chãi hơn. 3 chân. Pas pied. Donc en ayant 3 enregistrements,
on a vraiment une parfaite stabilité et on peut checker, vérifier l'enregistrement du haut avec le bas. Voilà. Ça, c'est le premier point. Thầy nói rằng là cũng cùng với một cái nguyên lý đấy, khi mà mình làm 3 cái vùng như thế thì cái dấu kỹ thuật số của mình nó sẽ vững hơn, sẽ chính xác hơn. La deuxième chose, c'est que l'enregistrement, celui-là, celui-là et celui-là, ils doivent être faits de manière la plus verticale possible. On évite de faire un rectangle. Pour ne pas enregistrer, on veut uniquement pouvoir corréler le haut avec le bas, que ça se remette ensemble. Voilà, tu leur dis, c'est vraiment un mouvement vertical dans l'enregistrement. Thầy nói rằng là khi mà mình lấy dấu kỹ thuật số này thì mình sẽ không đi cái camera theo hình chữ nhật, mà mình sẽ là phải đi từ trên xuống dưới. Pourquoi on préfère faire un enregistrement vertical qu'un enregistrement horizontal? Demandeur. Tại sao mà anh chị Pourquoi on préfère enregistrer en vertical plutôt que de faire un enregistrement qui soit beaucoup plus large? Tại sao mình không làm theo cách là đi theo hình chữ nhật mà mình lại phải là làm từ trên xuống dưới như thế ạ? Ouais. Eh bien, je vais vous expliquer. L'arcade, elle n'est pas droite. L'arcade, elle est curviligne. Quand vous faites un enregistrement vertical, on a peu de variations à ce niveau-là. On est très stable et on n'a pas de décalage. Si on fait un enregistrement très large, on peut avoir du décalage comme ceci dans l'enregistrement. C'est pour ça qu'on préfère faire un enregistrement vertical pour mettre ensemble les deux arcades que horizontal énergie parce qu'on va induire des erreurs comme ça et d'autre part parce que l'arcade est part en curviligne. Tại vì anh chị tưởng tượng rằng là mình đang lấy dấu trên cả một cái cung răng của mình là hình tròn, hình oval. Chính vì thế là nó có cái đoạn lượn. Nếu mà mình đi theo hình chữ nhật ấy, thì cái đoạn lượn đấy của mình nó sẽ không đúng, nó sẽ không chính xác, mà mình sẽ phải đi theo chiều dọc như thế này thì khi mà mình đến cái phân đoạn nào ở cái cung răng nào thì nó sẽ đúng theo cái hình đấy. On va voir la caméra Condor. Donc la technologie, on va la voir un petit peu en détail. C'est surtout, en fait, ça calcule. Il y a des diodes à l'intérieur qui projettent un signal qui est envoyé. Le signal revient et on analyse le décalage de ce signal. Ça va donner la distance par rapport à l'objet. Cái hình này hôm qua thì cũng có nói rồi ạ, cái nguyên lý của cái hình này tức là có hai nguồn sáng màu đỏ ở bên trên ấy. Mình chiếu cái nguồn sáng đấy và từ cái nguồn sáng đấy thì ánh sáng nó sẽ phản xạ lại, và nhờ người ta sẽ đo được cái khoảng cách từ cái nguồn sáng đến cái vật đấy. En ce qui concerne la caméra de chez JC, il y a le cas clinique, on le verra un petit peu après. Voilà, c'est pas tout à fait, c'est de la triangulation. On envoie un signal, on le récupère pour la caméra de chez JC. Voilà. On va venir autour de moi et on va essayer les caméras ensemble. Je vais vous faire les démos sur l'un et sur l'autre. Et ensuite, on divisera en deux groupes. Vous pourrez l'utiliser vous-même, jouer avec et on changera. D'accord? Tout le monde va venir. Là, tu peux leur dire, moi je vais avoir besoin des deux modèles qui sont là. Bây Ça, giờ oui, dis-le. Oui. Bây giờ các anh chị lên đây để xem thầy làm. Sau đấy thì mình sẽ chia làm hai nhóm. Ça, c'est un modèle que j'ai imprimé